Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi ra tay xử lý gã đồng đội Trương Ngư có âm mưu hạ sát mình, Hứa Thanh bắt đầu kiểm tra chiến lợi phẩm. Hắn tìm thấy một khối ngọc giản huyết sắc ghi danh sách truy nã cá nhân. Không ngờ rằng đó lại là danh hiệu doanh địa thập hoang giả của chính mình, được treo giá 50 linh thạch. Nhận ra kẻ đứng sau là lão tổ Kim Cương Tông, hắn không chút do dự, tự mình bấm nhận nhiệm vụ truy sát chính mình. Cùng với đó, Hứa Thanh dâng lên sắc cơ phải quyết tâm tu luyện để mau chóng tiêu diệt lão tổ Kim Cương Tông. Sáng hôm sau, Hứa Thanh lại đi làm như thường lệ. Sau đêm kinh hoàng tiêu diệt Dạ Cưu, bến cảng lại tiếp tục dậy sóng với cuộc bạo loạn tại Điều Hành Ti. Triệu Trung Hành từng là đệ tử hạch tâm bị đội trưởng ép lui, nay vừa lên nắm quyền đã ngạo mạn cắt xén tiền thưởng của Hoa Tiêu Ti từ tỷ lệ 5 năm xuống còn 9-1. Điều này khiến hàng trăm đệ tử Hoa Tiêu Ti phẫn nộ kéo đến Điều Hành Ti, gây ra một trận hỗn chiến. Trong quá trình xô sát, Hứa Thanh đã âm thầm phóng giọt nước cứu mạng tên béo Hoàng Nham. Để báo đáp ơn cứu mạng, đêm hôm đó, Hoàng Nham mang theo hơi men tìm đến pháp chu của Hứa Thanh, tặng một quả trứng kỳ lạ, giúp kích phát tu vi cùng túi vật liệu chế tạo vô cùng quý giá. Cùng lúc đó, dưới ánh trăng mờ ảo trên ngọn núi thứ 6, một âm mưu nhắm vào Hứa Thanh đang lặng lẽ được nhe nhóm. Lão tổ Kim Cương Tông, đạo hiệu Du Linh Tử, mang theo vẻ mặt ưu sầu, thần hồn nát thần tính, tìm đến trước cửa nhà môn động, chắp tay bái kiến. Hồi lâu sau, một lão giả mặc áo lam chậm rãi bước ra từ bóng tối. Mỗi bước đi của lão đều hơi cứng ngắc, lộ ra đôi chân giả được rèn đúc từ tài liệu luyện khí, đang tỏa ra ánh sáng xanh lạnh lẽo dưới ánh trăng. Nhớ lại việc tông môn bị hủy diệt, lão tổ Kim Cương Tông chua xót than vãn, đồng thời run rẩy nói: căn cứ kinh nghiệm đọc qua vô số sách cổ của ta, người như vậy trên sách cổ phần lớn có vận khí lớn đến mức không thể ngăn cản. Ta có dự cảm mãnh liệt, một khi người này cuột khởi, tất nhiên sẽ đưa tới gió tanh cho thất huyết đồng, khiến cho tông môn của ngươi gặp phải nguy cơ diệt tông. Như vậy, tương lai ta hẳn phải thiệt mạng là không thể nghi ngờ. Nghe những lời hoang đường ấy, nhìn Vân lão giả nhìn lão tổ Kim Cương Tông như nhìn một kẻ điên, ông lắc đầu thở dài nói: Du Linh Tử a, đã nhiều năm như vậy, ngươi, tại sao ngươi vẫn thần hồn nát thần tính? Cho rằng đối phương đọc quá nhiều sách cổ đến mức sắp sinh ra tâm ma, Nhàm Vân hoàn toàn không tin vào cái gọi là vận khí lớn của một tên đệ tử dưới núi. Tuy nhiên, nể chút tình nghĩa cố nhân, lão vẫn lấy ngọc giản ra truyền âm an bài, đồng ý ra tay khiến cho Hứa Thanh phun ra những đồ vật cầm đi từ Kim Cương Tông. Nếu như hắn không đủ, liền bắt hắn cầm ra toàn bộ đồ trên người để bù. Dù không mượn đao sát nhân được như mong muốn, lão tổ Kim Cương Tông cũng đành bất đắc dĩ chắp tay cúi đầu. Sáng sớm hôm sau, Hứa Thanh đem hơn 500 viên bạch đan do chính tay hắn luyện chế đến tiệm thuốc. Lão trưởng quầy giật mình trước số lượng đan dược khổng lồ, từng viên đều mượt mà, trắng nõn tựa mỡ dê, chứng tỏ thủ pháp luyện đan xuất chúng không tì vết. Ngay khi hắn vừa đi khỏi, một nữ tử xinh đẹp liền có mặt ở tiệm thuốc, nàng là đệ tử hạch tâm của ngọn núi thứ 2. Vừa liếc mắt, nữ nhân này đã kinh ngạc phát hiện ra độ tinh khiết của toàn bộ đan dược đều đạt đến cực hạn, minh chứng cho việc người luyện chế đã khống chế giai đoạn nước thuốc hoàn hảo, không một tì vết. Đáy lòng dấy lên sự hứng thú mãnh liệt, nàng lập tức thu lấy toàn bộ số bạch đan này đem về nghiên cứu, đồng thời nghiêm túc dặn dò Bành thúc trưởng quầy tuyệt đối không được bán cho ai khác mà phải giữ lại toàn bộ đan dược do Hứa Thanh mang tới sau này cho nàng. Vài ngày sau, Hứa Thanh cùng tên béo Hoàng Nham mang chiến lợi phẩm và tài liệu dị thú đến một cửa hàng của ngọn núi thứ 6 để giao dịch. Gã trưởng quầy dâu cá chê vừa nhìn qua đã lớn lối vụ oan: vị tiểu hữu này, những vật phẩm này của ngươi có chút không đúng, tiểu hữu ngươi lấy tang vật bán ra cho chúng ta là có ý gì? Gã cố ý gào to nhằm đổ tội ăn cắp tài nguyên của Kim Cương Tông lên đầu Hứa Thanh để tống tiền. Nghe đồ mình tặng bị gọi là tang vật, tên béo Hoàng Nham giận tím mặt, y nhảy cẫng lên, đập nát quầy hàng giống to: cái gì mà tang vật? Cái này rõ ràng là đồ của lão tử, người dám nói đồ của lão tử là tang vật? Y hung hăng ném thẳng khúc xương vào mặt trưởng quầy. Ngay lúc đó, một giọng nói âm lãnh vang lên: ai mà có uy phong lớn như vậy? Người tới là thiếu niên Nhân Ngư tộc dẫn theo thuộc hạ bộ hung ti ập tới, hùng hổ đòi bắt giữ Hứa Thanh và Hoàng Nham về điều tra. Nghe vậy, Hoàng Nham triệt để bùng nổ, xốc ngược toàn bộ túi trữ vật đổ ụp ra sàn nhà. Hàng trăm tài liệu dị thú chân quý là một bộ xương trích phong hành, giá trị hơn ngàn linh thạch thất chất thành núi nhỏ, khiến đám đông hít sâu một hơi. Mặc kệ bằng chứng rành rành, tên Nhân Ngư vẫn mượn cớ ra lệnh động thủ. Đến nước này thì Hứa Thanh rốt cuộc cũng động thủ, hắn khẽ phất tay, vô số giọt nước mang uy áp mãnh liệt bùng nổ, ghim chặt ba tên tiểu tốt tại chỗ. Tên Nhân Ngư lao tới với tốc độ xé gió, tung chảo nhọn hoắt liền bị Hứa Thanh vung quay sắt phản đòn. Hai bên hùng hăng đụng đầu gối vào nhau chấn động cả cửa hàng. Sau một kích bất phân thắng bại, tên Nhân Ngư lùi lại, hưng phấn bộc phát tu vi ngưng khí tầng 9, cùng khước ảnh huyết mạch Nhân Ngư cầm diện đen gầm thét. Ở phía đối diện, Hứa Thanh âm cầm dồn sát cơ vào cái bóng dưới chân, chuẩn bị tung đòn kết liễu. Sự lúc sát khí bùng nổ, một uy áp kinh hoàng giáng xuống, dễ như trở bàn tay đè bẹp mọi khí tức trong tiệm. Đến đây thì cũng hết tập 12 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.